Chào các bạn nha, thì hôm nay mình đi lái xe múc các bạn ơi. Đây là cái công trình của mình các bạn. Đấy. Ở đây mình có một cái xe ủi các bạn. Đây, xe ủi của mình đây. Đó là những công trình của mình các bạn. Wow. Bây giờ mình sẽ lái xe ủi để đi ủi đất các bạn ơi. Đây. Đấy, xe ủi bên đây các bạn. Các bạn kia mình phải ủi kia súng đất các bạn. Hôm nay mình đi làm công trình các bạn ơi. Đấy. Đấy. Đây là cái xe ủi mình mới mua các bạn ơi. Đây các bạn thấy không? Đây là những cái cây xanh mình trồng các bạn. Wow. Đấy. Ở đây là những cây xanh mình trồng đấy các bạn. Còn bên này là cục đèn xanh đỏ các bạn. Đấy. Đây là cái công trình mình đang xây đi các bạn ơi. Mình lái xe ủi các bạn. Ủi mình lái này. Xuống đất các bạn ơi. Xuống đất rồi các bạn. Bây giờ mình mình phải sa bằng cái núi này các bạn ơi. Đây các bạn. Và tiếp theo là xe cào các bạn ơi. Mình đang lái xe cào. Ui, xe nó chạy rồi. Xe này là dùng để múc và cào đất các bạn. Đây, ở đây có cây các bạn. Bây giờ mình sẽ cào đất, cào cây cho các bạn xem. Đấy, các bạn thấy không? Xe cào luôn các bạn. Wow. Ui. Đấy. Ôi các bạn. Đây các bạn ơi. Đây, đây là những xe của mình các bạn. Wow. Khá là vui các bạn ơi. Rồi. Tiếp theo là xe múc các bạn ơi. Bây giờ mình sẽ lái xe múc các bạn. Đấy. Xe múc các bạn. Wow. Đây. Nhiều xe quá các bạn ơi. Rồi. Chào tạm biệt các bạn nha. Hãy đăng ký kênh và giúp mình nha. Hẹn các bạn trong những video tiếp theo.